Hello mọi người, chào mọi người đã đến với kênh của mình. Thì mình đăng video câu cá lên, có rất nhiều bạn nhắn tin hỏi mình là cái cách ờ, pha mồi, công thức pha mồi với lại là cần rồi dây câu lưỡi như thế nào để câu được cá như vậy. Thì mấy bạn sống ở Nhật á, mà mấy bạn không có đi câu cá thực sự là rất là phí, tại vì biển ở Nhật cá nhiều lắm, do đó là mình phải tận dụng triệt để nguồn tài nguyên trong thời gian mình còn sống ở Nhật. Có nhiều bạn ăn cá tráp cá đối, còn có nhiều bạn không ăn, thì người Nhật thường người ta không ăn, cho nên là ở dưới có rất là nhiều, mình phải suy nghĩ ra cách câu nào đó để mình bắt về. Ở Việt Nam thì cá đối con bằng ngón chân cái là to, ở Nhật thì con 5-6 kg luôn, thực sự mấy bạn không ăn là rất là phí. Cá to thịt rất là ngon đó. Thì hôm nay mình làm cái video này để hướng dẫn mọi người cách pha mồi câu cá, và nói sơ lược về các cách câu và đi sâu vào cách câu mồi bột. Thì các bạn ở Việt Nam mấy bạn cũng có thể áp dụng cách câu của mình, mà mấy bạn đổi mồi lại cho phù hợp thôi. Mồi pha đó, gói mồi gốc đó. Còn công thức đồ thì y chang. Tùy theo vùng biển mà cá nó ăn cái loại mồi khác nhau, do đó là mình chọn cái mồi phù hợp ở mấy cái tiệm câu cá. Mấy bạn câu lâu, mấy bạn có kinh nghiệm thì mình đổi qua đổi lại nhiều loại mồi, mình sẽ có được cái gói mồi mà mình ưng ý nhất, nhạy nhất mà dễ dụ cá tới. Đầu tiên ở Nhật mình nói sơ lược ha. Ở Nhật thì người Nhật người ta rất là thích câu cá, tại vì đi làm ở đây một tuần nghỉ 2 ngày, rồi một năm nghỉ khoảng 110 mấy ngày đó. Do đó thời gian rảnh rất là nhiều. Rảnh thì thường đi chơi đồ nhiều, nhưng mà gần đây Covid ảnh hưởng nên đi câu cá nhiều. Thì người già, trẻ nhỏ, nam, nữ gì cũng đều đi câu hết. Cứ thứ bảy chủ nhật là đi ra bãi biển là đầy người, có khi không có chỗ đứng. Bãi biển rộng mênh mông luôn mà không có chỗ đứng đó. Thì trong thời gian dài câu cá thì người ta đã phát triển cái nghệ thuật câu cá thành bộ môn nghệ thuật luôn. Nó cũng giống như trà đạo hay là kiếm đạo, nó phân ra thành nhiều cái trường phái khác nhau. Mình thích câu cá tráp đó. Cá tráp thì đầu tư nó, chi phí đầu tư rất là thấp. Nhiều khi tới mùa hè mình không có tốn tiền hết, chỉ tốn tiền mua lưỡi câu với lâu lâu dây bị đứt thôi, mình cột lưỡi câu lại thôi, không có tốn tiền mua mồi đó. Do đó là mình đi theo những người mà có kinh nghiệm câu lâu năm á, mình mới học những cái kinh nghiệm mà cái cách người ta câu như thế nào, thì mình sẽ phân tích ra cho mấy bạn để mọi người thích cái cách câu nào thì mình chọn cho mình cái cách câu phù hợp. Thì theo mùa mình có cái cách câu riêng, chứ không phải là cái cách câu nào nó cũng phù hợp với lại quanh năm đó. Có 3 cách câu căn bản á, là câu nhấp nè, câu rê và câu chìm đó. Thì câu nhấp đó thì mình đầu tiên mình bắt được một con cá tráp, rồi mình có thể mấy bạn găng lưới hay làm gì đó không biết, mấy bạn bắt được con cá tráp, mấy bạn mổ trong cái bụng nó ra xem nó ăn cái mồi gì vào cái mùa đó ha. Thì mấy bạn sẽ đi dọc bờ biển, mấy bạn bắt cái con mồi phù hợp. Thường nó ăn hào, vẹm, sò, ốc rồi. Ít khi mình mổ bụng con cá ra thấy nó ăn cua lắm. Do đó những bạn mà đăng video ở trên mạng là cá tráp ăn cua, thực sự mấy bạn câu cua mà mấy bạn câu một ngày không dính con nào. Trong khi đó nếu mình móc đúng mồi, cái con cá nó ăn ở trong bụng nó, mình phải phân tích ra nó ăn cái gì, mình móc cái đó vào thì chắc chắn sẽ câu dính. Nhiều khi mấy bạn vừa vứt xuống đã dính luôn, ngày câu dính chục mười mấy con là bình thường. Còn cứ coi video trên YouTube thấy người ta câu mồi cho mèo ăn, mình cũng lấy mồi cho mèo ăn, mình câu bằng cua mình cũng lấy cua, câu vẹm cũng lấy vẹm mình câu, thì nó không phù hợp. Do đó tùy theo mùa mình phải mần cá ra, mình phân tích trong cái ruột nó coi nó ăn cái gì, rồi mình móc cái loại mồi phù hợp vô đó, mình thả xuống cặp bờ biển, mấy cái bến cảng rồi, mấy chỗ mà nước sâu mà có cái bờ vực dựng đứng á, thì câu đó chắc chắn sẽ dính cá tráp. Thả sát bờ luôn là sẽ dính, thả từ từ xuống thôi đó. Thì đó là câu nhấp. Còn câu rê, mình nói nữa, cái câu nhấp, cái ưu điểm của nó là nó không có tốn tiền mồi, mình đi ra mình bắt luôn, và nó dính thì nó chỉ dính cá lớn thôi. Những cá nhỏ nó không có ăn được mồi cứng, răng nó còn yếu lắm. Những con lớn tầm khoảng 30-40 cm, có khi 50, năm mấy thì nó sẽ ăn mồi cứng. Do đó mình câu nhấp chắc chắn sẽ dính cá lớn thôi. Còn câu rê thì mình chỉ cần, cái ưu điểm của nó là mình chỉ mua con mồi câu rê thôi, mua những màu sắc phù hợp, có khi nước trong, có khi nước đục, thì mình mua con mồi phù hợp rồi mình xài suốt thôi. Nhưng mà cái nhược điểm của câu rê
là cái xác suất dính cá rất là thấp. Nhiều khi mấy bạn câu 1 tháng không dính con cá nào luôn. Tại vì cá tráp nó không phải là một cái loại cá săn mồi, nó đứng một chỗ thôi. Khi con mồi mà rớt vô ngay miệng nó, trước mặt nó thì nó đớp, còn không bao giờ nó đuổi theo con mồi để nó ăn hết. Mấy bạn phải biết được điều đó mấy bạn mới câu được cá đó. Thì mấy bạn câu rê cái xác suất dính rất là thấp, trừ khi cá nằm ngay đó mấy bạn kéo ngay mặt nó đớp thôi. Hoặc là mấy bạn kéo dính vô lưng vô bụng gì của nó đó, đó là câu rê. Còn câu chìm thì cái ưu điểm của nó câu được 4 mùa luôn, xuân hạ thu đông mấy bạn câu cũng được, nóng lạnh câu cũng được. Nhưng nhược điểm của nó là cái tiền đầu tư mồi của mình rất là cao, mình phải câu đầu tư mồi bột, mồi tôm, mình dụ cá lại rồi mình mới câu được. Thì trong cái câu chìm nó lại chia thành 3 cái trường phái nữa. Trường phái thứ nhất á, tiếng Nhật gọi là otoshikomi, thì nó là câu chìm thông thường thôi, mấy bạn có thể dùng mồi tôm hoặc là trùng, mấy bạn móc vô rồi mình thả xuống tới đáy thôi đó, mình để đó đó. Rồi tại vì cá đối và cá tráp nó là một loài cá nó ăn ở tầng đáy mà, do đó mình cứ vứt xuống tới đáy là thế nào cũng dính. Ở vùng biển nào nhiều cá tráp thì dính cá tráp thôi. Còn cái nhược điểm của nó sẽ dính thêm nhiều loại cá khác nữa. Cá đối nè, cá đuối nè, rồi cá nóc, mấy con mà ăn dưới đá là dính hết đó. Thì nó là câu chìm thông thường. Còn cái cách câu chìm thứ hai ấy, là người ta sử dụng mồi bột, mồi xả, nó gọi là fukase tsuri. Thì mình sẽ dùng mồi bột rồi mình trộn tôm trực tiếp vào trong bột đó luôn, rồi mình vứt xuống biển, mình rải ra ngay chỗ mình muốn câu. Cứ lâu lâu tầm khoảng 10 phút 20 phút thì mình rải muỗng 2 muỗng xuống đó. Muỗng của nó tầm 50 gram, mình rải muỗng 2 muỗng xuống. Lúc đầu phải quăng nhiều, ngang quăng tầm chục muỗng, rồi cứ định kỳ khoảng 15 phút là mình quăng thêm 2 muỗng, 15 phút quăng 2 muỗng xuống, để ở dưới đáy lúc nào nó cũng duy trì cái lượng mồi ở dưới cho con cá nó bu lại nó ăn. Thì lúc đó mình sẽ thả mồi tôm, mình móc vô lưỡi câu xuống ngay chỗ vị trí đó, thì con cá nó sẽ ăn luôn cái mồi tôm mình vừa thả xuống. Cái đó là gọi là fukase tsuri. Thì cách câu này mấy bạn phải cột phao độ sâu là mồi vừa chạm đáy nha. Mồi vừa chạm đáy thì lúc mà sóng đánh cái phao mình nhịp thì cái con mồi sẽ phất phơ ở dưới đáy biển á, thì con cá nó sẽ thấy nó ăn. Đó là fukase tsuri. Và cái cách câu mình muốn giới thiệu đến mọi người là cách câu thứ ba ở trong câu chìm, đó là dango tsuri. Thì ở cách câu này bột và tôm người ta không có trộn lẫn vào nhau. Bột người ta trộn riêng và tôm thì mình sẽ để riêng ở ngoài. Mình sẽ vắt cục bột, rồi lưỡi câu mình sẽ móc vào con tôm, mình bỏ vào trong cục bột đó, mình bỏ thêm 2-3 con tôm rời ở ngoài. Thì khi mà mình vứt cục bột xuống biển, nước sẽ làm cho cục bột vỡ ra. Thì khi cục bột nó vừa chìm tới đáy, nó vỡ ra thì tôm nó sẽ nằm ở dưới đáy biển. Thì trong lúc con cá nó lại nó ăn, những cái con mồi nằm rải rác thì nó sẽ ăn luôn cái con mồi mình móc vô lưỡi câu. Đó là cái cách mình sử dụng. Mình không sử dụng phao nhé, mình chỉ sử dụng cái dango đó thôi. Bây giờ mình sẽ đi sâu vào cái cách này. Đầu tiên là cái cách mà mấy bạn pha bột. Thì cái bột mình câu là cái bột gọi là Chinu Pesto. Mấy bạn có thể mua loại màu trắng hoặc là màu đen. Thì cái loại này nó cái tốc độ chìm của nó nhanh, mà nó khó bị sóng đánh vỡ, thì mà tới đáy nó mới tan ra. Còn có nhiều loại bột và mấy bạn mua nó không phù hợp thì nó chưa tới đáy là nó tan ra hết rồi, thì tôm của mình nó rớt ở đoạn trên, nó sẽ bị mấy con cá nhỏ hơn ăn, như cá Sapa rồi cá chỉ vàng rồi ăn hết. Thì các bạn ở Việt Nam, mấy bạn có thể đi ra tiệm bán mồi câu cá, mấy bạn hỏi xem bột câu cá tráp là bột nào, rồi mấy bạn chọn mua đại một bịch đi, rồi mình câu lâu dài mình sẽ rút ra được kinh nghiệm là cái bịch nào sẽ tốt, bịch nào sẽ nhạy cá. Còn đây là 2 loại cám cũng rất là tốt, mấy bạn nên sử dụng đổi qua đổi lại mồi cám của mình để tăng cái hiệu quả của cái việc câu. Còn ngoài ra nếu mà mấy bạn ở Việt Nam không có tìm mua được mồi cám câu cá tráp thì các bạn có thể làm mồi theo công thức như sau. Cái gói mồi gốc để mình câu cá tráp thì thành phần của nó bao gồm có cám rang và cám mình để bình thường. Thì cám để bình thường là thành phần chủ yếu, còn cám rang chỉ một ít thôi. Rồi gồm có cát biển, bột bánh mì, khoáng chất, lúa mì, vỏ sò, đường mật, bột nhiễm biển, bột cá mồi, ngô, men làm bánh và tép tươi.
Tép tươi là một cái thành phần rất là quan trọng, nó quyết định đến cái sự thành bại của cái mồi trộn của mấy bạn. Tại vì tép là cái mồi để cho con cá ăn là chủ yếu, còn bột, cám đồ nó không ăn nhiều. Đó, do đó là mình trộn tép vô để mình duy trì cái lượng tép ở dưới đáy cho con cá nó cứ quay qua quay lại, nó ăn ở chỗ đó. Kế đến là cám, thì mấy bạn chỉ mua cái loại cám gạo thông thường thôi. Ở Nhật thì nó bán một bịch 2 kg tầm khoảng 150 yên. Thì 2 kg thì mấy bạn chia ra câu được 2 lần. Kế đến là cát biển. Thì cát biển mấy bạn sử dụng cái loại càng mịn càng tốt. Thì cái vai trò của cát này nè, nó tăng cái tốc độ chìm của cái mồi của mình. Kế đến là tôm. Thì mình câu mình sẽ chọn mua loại tôm 2L. Tôm này nó đông lạnh nha mấy bạn. Thì mình mua một bịch về mình rã đông ra rồi mình chia ra nhiều bịch nhỏ mình để mình câu từ từ. Thì tôm này mình có thể dùng là vừa làm mồi trộn vừa làm mồi móc câu luôn. Kế đến là lưỡi câu. Lưỡi câu thì nếu mà mua tôm 2L thì mấy bạn nên chọn lưỡi câu số 3. Tại vì cái lưỡi câu và con tôm nó phải phù hợp với nhau, thì lúc mình móc vào con tôm cái hình dáng con tôm nó mới đẹp, câu nó mới nhạy cá. Thì lưỡi câu nó cũng có 2 loại trắng và một loại đen. Thì nếu mà câu tôm mấy bạn nên chọn mua loại trắng, loại đen để mình câu sò, ốc rồi ha. Kế đến là chì. Chì thì mình nên chọn mua loại chì số 1, loại chì tròn ha, xuyên tâm có lỗ ở giữa. Kế đến là phao. Thì mình chọn mua loại phao 3B để phù hợp với cái độ nặng của cái chì số 1 hồi nãy. Phao này cũng là phao xuyên tâm. Hoặc mấy bạn có thể chọn mua loại phao dài, thon mà dài. Thì hai cái loại phao này nó phù hợp câu cá tráp. Đến là cục chặn. Cục chặn này nó có thể dùng làm chặn phao và có thể dùng làm chặn chì luôn. Thì cục chặn này nó rất là dễ sử dụng. Dây câu mấy bạn nên chọn dây số 3, dây ni lông bình thường thôi. Dây này nó có thể kéo được con cá lên đến 10 kg nếu mình biết cách kéo. Còn bạn nào gấp quá thì mình không biết cách kéo thì ít nhất cũng phải kéo được con cá tầm khoảng 4 hoặc 5 kg. Bạn nào có điều kiện hơn tí nữa thì mình mua dây fluoro. Thì loại dây này nó chịu lực rất là cao. Nếu mà cùng kích thước nó chịu lực gấp đôi cái dây ni lông ở phía trước, nhưng mà giá nó chỉ gấp 1,5 lần thôi, tầm đó. Rồi đến phần trộn mồi thì mấy bạn trộn theo tỷ lệ là 1 kg cát, 1 kg cám và 1 kg mồi gốc. Còn phần tép á, thì nếu mà mấy bạn câu fukace, mấy bạn rải mồi xuống cho cá ăn, thì mấy bạn có thể trộn trực tiếp tép vào trong đó luôn. Thì tỷ lệ là khoảng 300g trên 3 kg. Nếu mấy bạn không có điều kiện mấy bạn có thể trộn 3 kg trên 3 kg luôn. Tép càng nhiều thì tỷ lệ câu càng thành công. Còn nếu mà câu như mình, câu dango thì mấy bạn để tép ở ngoài, để lúc vắt bột thì mình vắt tép vào giữa. Rồi khi mấy bạn trộn cát với cám với lại chất kết dính á, là gói mồi gốc vô thì mình sẽ được hỗn hợp như vậy. Đó. Hỗn hợp như vậy. Ở trong đây nó có đầy đủ luôn, có ngũ cốc rồi vỏ sò, chất kích dính, cám, cát. Nói chung là mấy bạn dục xuống sẽ kích thích mấy con cá tráp nó bu lại. Đó. Rồi vậy mấy bạn sẽ pha nước với tỷ lệ thích hợp vô. Thì mình câu lâu mấy bạn sẽ có kinh nghiệm pha làm sao cho mấy bạn lúc mấy bạn bắt cái cục bột thì nó chặt. Nước nhiều quá thì mấy bạn bắt không được, nó nhão mấy bạn bắt không được. Còn nước ít quá thì mấy bạn bắt vứt xuống chưa tới đáy là nó rã hết rồi. Cho nên mình câu lâu mình điều chỉnh cái nước cho phù hợp. Rồi này là có mồi nữa ha. Còn này tôm, mình xài tôm 2L. 2L con tầm này, lưỡi số 3, phao số 3 và tôm 2L nha mấy bạn. Thì nếu mà mấy bạn câu tôm nhỏ hơn 1L hoặc là M thì mấy bạn chọn lưỡi nhỏ lại tí nữa. Làm sao để khi mà mình móc tôm vô thì con tôm nó vừa cuộn tròn trong cái lưỡi. Rồi thì cách buộc lưỡi và chì phao đồ như sau. Các bạn buộc lưỡi ở dưới cùng nha. Rồi đến chặn chì. Cái chặn chì này nè, mình xài loại này. Đó. Có hai cái đầu chụp hai bên và một cái thanh tròn ở giữa. Khi mà mình gắn vô đây, bình thường nó có thể tuột lên tuột xuống. Nhưng mà khi mình gắn cái chặn này vô thì sẽ cố định lại được cái chặn này, nó không có tuột lên tuột xuống nữa, mình tuột mình điều chỉnh nó. Rồi đến chì, rồi đến một cái chặn
Cái chặn này nó cũng được tự do nè, nó xuyên tâm luôn để chặn giữa cái cục chì và cái phao của mình. Cái này là cái đồ gắn phao nha các bạn, mình gắn cái phao lên đây đó. Như vậy rồi móc phao vô, sau cùng là mình móc cái phao vô trong cái đồ gắn phao này đó, thì cột lưỡi đâu như vậy. Thì trên cùng ở phía trên bên trên cái phao á, thì mấy bạn sẽ buộc một cọng chỉ nhỏ để cái này có cái lỗ này đó. Cái đầu gắn phao nó có cái lỗ, làm sao để cái phao này nó không có tuột lên trên được cái nút đó, mình thắt đó là ok. Rồi sau mình lấy đầu sâu rồi mình điều chỉnh cái nút đó, mình điều chỉnh tới đây thì đâu thì cái phao mình nó sẽ nổi tới đó. Còn bây giờ mình chưa lấy độ sâu thì mình không cần cột, chừng nào lấy độ sâu thì mình cột. Cái cấu tạo cột lưỡi như vậy, thì khi mình quăng xuống á là cái cục chì nó sẽ nằm ở dưới đáy nước vậy ha. Đó, cái phao nó nổi lên trên, cái cục này nó cũng nổi theo, cục bằng nhựa này cũng nổi theo. Rồi khi mà con cá ăn mồi đúng không, ăn con mồi nó sẽ lôi nó chạy thì chỉ có cái cục chặn và cái lưỡi câu chạy theo thôi, còn cục chì là cái phần nặng nhất, nó sẽ không có chạy, nó nằm im dưới đấy. Để đó con cá nó không có sợ, không có hoảng. Giả sử như nó rị đi mà dính vô cái gì á cứng á là nó sẽ nhả ra, nó không có nuốt vô bụng nó luôn. Còn nó rị đi tự do vậy thì nó nuốt. Nhưng mà cái quan trọng nhất là vẫn là mồi nhữ của mấy bạn. Mồi cho nó ăn nhiều thì nó dạng là nó đang ăn mấy con mồi mà mình rải xung quanh thì nó sẽ ăn luôn con mồi mình mang cho lưỡi câu. Lúc đó nó không có đề phòng, nó sẽ theo cái quán tính, nó cứ nhai rồi nuốt thì đến con tôm móc lưỡi câu nó cũng nhai nó nuốt luôn. Thì lúc đó cái cục chì này nó không quan trọng nữa. Nếu mà các bạn xả mồi nhiều cho nó ăn nhiều rồi thì mình câu nó dễ thôi. Đó, bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mấy bạn cách móc con tôm. Móc tôm thì đơn giản thôi, các bạn sẽ móc từ ở dưới cái đuôi của con tôm lên. Có nhiều bạn hướng dẫn móc vỏ đồ rồi ngắt đuôi rồi, nhưng mình nghĩ là cứ để con tôm một cách tự nhiên thì con cá nó sẽ thích hơn. Giống như mình thích cái gì tự nhiên đúng không, mình ngắt đuôi rồi bộ phận không còn đầy đủ thì nhiều khi nó nhìn nó không có nhảy mồi. Đó, các bạn sẽ móc ở dưới cái đuôi của con tôm, mình móc lên vậy. Đấy, mình cuộn tròn tôm lên vậy, giống như là đó. Thì kia móc xong mình được vậy là ok. Đó, vậy mình quăng xuống thôi. Thì chút nữa mình sẽ hướng dẫn mấy bạn bóp mồi. Rồi thì bây giờ đến cách mà bắt bột. Các bạn móc con tôm vô lưỡi câu các bạn rồi ha. Móc con tôm vào, móc từ đuôi lên, nhân cuộn tròn móc vừa hết cái lưỡi câu. Rồi mình bóc một chút bột ha, bột như vậy. Mình bỏ con tôm của mình vô đây, rồi mình móc rồi. Rồi mấy bạn sẽ bỏ thêm. Lúc mà lúc đầu mấy bạn bỏ nhiều tôm tí để dụ cá lại, thì mình bỏ tầm khoảng 5-6 con tôm vào giữa cái cục bột này, chung với lại con tôm mình vừa móc xong. Rồi mấy bạn sẽ bỏ lên đây một nắm bột nữa, rồi mấy bạn vắt. Vắt cứng chưa? Vắt thành cục tròn cứng chưa? Đó, thì cái lớp bột này nó sẽ bảo vệ, nó không cho những con tôm của mình ở trong giữa bung ra. Khi mà tới đáy bắt đầu tôm cái cục bột nó mới rã ra, rồi tôm nó mới bung ra, nó nằm ở dưới đáy thì những cá nó sẽ bù lại, nó ăn. Thì trong lúc ăn những con tôm xung quanh ăn bột rồi nó ăn luôn con tôm của mình. Nguyên tắc câu cá dango này là vậy nha. Các bạn bắt xong vậy. Phủi tay sơ sơ, mình rửa tay là mình cũng được, mình cầm cần câu cho đừng dơ cần câu. Rồi mình quăng xuống nước thôi, ngồi chờ cá ăn. Mấy bạn tính thời gian nha, giờ là quăng mồi xuống nè.
早いでしょ、ちょっと。これでかい。さっきからでかい、一番でかい。Thì đó là tất cả những cái kinh nghiệm mà mình học hỏi và mình tích lũy được từ trước tới giờ, mong là nó sẽ giúp ích được cho các bạn. Thì các bạn có thể áp dụng cái cách câu của mình để câu cá chép hoặc là những loại cá khác ở Việt Nam, nhưng mà mấy bạn thay đổi cái gói mồi gốc của mình thôi. Còn cái thành phần chủ yếu là cám hoặc là tôm là những cái thành phần rất là quan trọng, mình phải có cái đó mới câu được cá. Cuối cùng là xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy nhấn like, theo dõi và chia sẻ video của mình để được nhiều người biết đến hơn, để mình có thêm cái động lực để làm ra nhiều cái video khác cho các bạn xem. Bye bye và cảm ơn các bạn.